Some of the methods used in advertising are unethical and unacceptable in today's society. To what extent do you agree with this view? The world that we live in today is dominated by advertising. Adverts are on television, on the World Wide Web, in the street and even on our mobile phones. However, many of the strategies used to sell a product or service can be considered immoral or unacceptable. To begin with, the fact that we cannot escape from advertising is a significant cause for complaint. Constant images and signs wherever we look can be very intrusive and irritating at times. Take for example advertising on the mobile phone. With the latest technology, mobile companies are now able to send advertising messages via SMS to consumers' phones whenever they choose. Although we expect adverts in numerous situations, it now seems that there are very few places we can actually avoid them. A further aspect of advertising that I would consider unethical is the way that it encourages people to buy products they may not need or cannot afford. Children and young people in particular are influenced by adverts showing the latest toys, clothing or music, and this can put enormous pressure on the parents to buy these products. In addition, the advertising of tobacco products and alcohol has long been a controversial issue, but cigarette adverts have only recently been banned in many countries. It is quite possible that alcohol adverts encourage excessive consumption and underage drinking, yet restrictions have not been placed on this type of advertising in the same way as smoking. It is certainly true to say that advertising is an everyday feature of our lives. Therefore, people are constantly being encouraged to buy products or services that might be too expensive, unnecessary or even unhealthy. In conclusion, many aspects of advertising do appear to be morally wrong and are not acceptable in today's society. Một số phương pháp được sử dụng trong quảng cáo là phi đạo đức và không thể chấp nhận được trong xã hội ngày nay. Bạn đồng ý với quan điểm này đến mức độ nào? Thế giới mà chúng ta đang sống ngày nay bị chi phối bởi quảng cáo trên truyền hình, trên World Wide Web, trên đường phố và thậm chí trên điện thoại di động của chúng ta. Tuy nhiên, nhiều chiến lược được sử dụng để bán sản phẩm hoặc dịch vụ có thể được coi là vô đạo đức hoặc không thể chấp nhận được. Để bắt đầu, thực tế là chúng ta không thể thoát khỏi quảng cáo là một nguyên nhân đáng kể để khiếu nại. Đôi khi hình ảnh và dấu hiệu bất cứ nơi nào chúng ta nhìn có thể rất khó chịu. Lấy ví dụ quảng cáo trên điện thoại di động. Với công nghệ mới nhất, các công ty di động hiện có thể gửi tin nhắn quảng cáo qua SMS đến điện thoại của người tiêu dùng bất cứ khi nào họ chọn. Mặc dù chúng ta mong đợi quảng cáo trong nhiều tình huống, nhưng dường như có rất ít nơi chúng ta thực sự có thể tránh chúng. Một khía cạnh khác của quảng cáo mà tôi cho là phi đạo đức là cách nó khuyến khích mọi người mua sản phẩm mà họ có thể không cần hoặc không thể mua được. Trẻ em và thanh thiếu niên đặc biệt bị ảnh hưởng bởi các quảng cáo hiển thị đồ chơi, quần áo hoặc âm nhạc mới nhất, và điều này có thể gây áp lực rất lớn cho cha mẹ để mua các sản phẩm này. Ngoài ra, quảng cáo các sản phẩm thuốc lá và rượu từ lâu đã là một vấn đề gây tranh cãi, nhưng quảng cáo thuốc lá chỉ mới bị cấm gần đây ở nhiều quốc gia. Hoàn toàn có khả năng các quảng cáo rượu khuyến khích tiêu thụ quá mức và uống rượu chưa đủ tuổi. Tuy nhiên, các hạn chế đã không được đặt vào loại quảng cáo này, giống như hút thuốc. Chắc chắn đúng khi nói rằng quảng cáo là một tính năng hàng ngày trong cuộc sống của chúng ta, do đó mọi người liên tục được khuyến khích mua các sản phẩm hoặc dịch vụ có thể quá đắt, không cần thiết hoặc thậm chí không lành mạnh. Tóm lại, nhiều khía cạnh của quảng cáo dường như là sai về mặt đạo đức và không được chấp nhận trong xã hội ngày nay. Currently there is a trend towards the use of alternative forms of medicine. However, at best these methods are ineffective, and at worst they may be dangerous. To what extent do you agree with this statement? Alternative medicine is not new. It is accepted that it predates conventional medicine and it is still used by many people all over the world.
I am unconvinced that it is dangerous, and feel that both alternative and conventional medicine can be useful. There are several reasons why the conventional medical community is often dismissive of alternatives. Firstly, there has been little scientific research into such medicine, so there is a scarcity of evidence to support the claims of their supporters. Furthermore, people often try such treatment because of recommendations from friends, and therefore come to the therapist with a very positive attitude, which may be part of the reason for the cure. Moreover, these therapies are usually only useful for long-term, chronic conditions. Acute medical problems, such as accidental injury, often require more conventional methods. On the other hand, there remain strong arguments for the use of alternatives. Despite the lack of scientific proof, there is a lot of anecdotal evidence to suggest that these therapies work. In addition, far from being dangerous, they often have few or no side effects, so the worst outcome would be no change. One of the strongest arguments for the effectiveness of alternative therapies in the West is that, whilst conventional medicine is available without charge, many people are prepared to pay considerable sums for alternatives. If they were totally unhelpful, it would be surprising if this continued. I strongly believe that conventional medicine and alternative therapies can and should coexist. They have different strengths, and can both be used effectively to target particular medical problems. The best situation would be for alternative therapies to be used to support and complement conventional medicine. Hiện nay có một xu hướng sử dụng các hình thức thay thế của thuốc, tuy nhiên tốt nhất là các phương pháp này không hiệu quả và tệ nhất là chúng có thể nguy hiểm. Tới mức độ nào bạn đồng ý với tuyên bố này? Thuốc thay thế không phải là mới, người ta chấp nhận rằng nó có trước thuốc thông thường và nó vẫn được sử dụng bởi nhiều người trên khắp thế giới. Tôi không tin rằng nó nguy hiểm và cảm thấy rằng cả thuốc thay thế và thuốc thông thường đều có thể hữu ích. Có một số lý do tại sao cộng đồng y tế thông thường thường loại bỏ các lựa chọn thay thế. Thứ nhất, có rất ít nghiên cứu khoa học về y học như vậy, vì vậy có rất ít bằng chứng để hỗ trợ cho tuyên bố của những người ủng hộ chúng. Hơn nữa, mọi người thường thử điều trị như vậy vì các khuyến nghị từ bạn bè và do đó đến gặp nhà trị liệu với thái độ rất tích cực có thể là một phần lý do của việc khỏi bệnh. Hơn nữa, những liệu pháp này thường chỉ hữu ích cho các tình trạng mãn tính, lâu dài, các vấn đề y tế cấp tính chẳng hạn như chấn thương do tai nạn, thường đòi hỏi các phương pháp thông thường hơn. Mặt khác, vẫn còn những lập luận mạnh mẽ cho việc sử dụng các lựa chọn thay thế. Mặc dù thiếu bằng chứng khoa học, có rất nhiều bằng chứng giai thoại cho thấy rằng các liệu pháp này có hiệu quả. Ngoài ra, ngoài việc không nguy hiểm, chúng thường có ít hoặc không có tác dụng phụ, vì vậy kết quả tồi tệ nhất sẽ không có thay đổi. Một trong những lập luận mạnh mẽ nhất về hiệu quả của các liệu pháp thay thế ở phương Tây là trong khi thuốc thông thường có sẵn mà không tính phí, nhiều người đã sẵn sàng trả một khoản tiền đáng kể cho các lựa chọn thay thế. Nếu chúng hoàn toàn không có ích gì, sẽ rất ngạc nhiên nếu điều này tiếp diễn. Tôi tin tưởng mạnh mẽ rằng y học thông thường và các liệu pháp thay thế có thể là nên cùng tồn tại. Chúng có những điểm mạnh khác nhau và cả hai đều có thể được sử dụng hiệu quả để nhắm vào các vấn đề y tế cụ thể. Tình huống tốt nhất sẽ là các liệu pháp thay thế được sử dụng để hỗ trợ và bổ sung cho y học thông thường. Government investment in the arts, such as music and theater, is a waste of money. Governments must invest this money in public services instead. To what extent do you agree with this statement? These days, the government spends a large part of its budget not only on public services, but also the arts. Although I agree that it is important to spend money on public services, I do not think spending on the arts is a waste of money. There are several reasons for spending a significant amount of the government budget on public services. First and foremost, public services are the things such as hospitals, roads and schools,
and these things determine the quality of life that most of us will have. For example, if the government does not spend enough money on hospitals, the health of our society may decline. Similarly, if not enough money is spent on schools, our children may not be properly educated. Also, it will be the poor in our society that will be affected more if we do not spend enough on these things because they are the ones more dependent on such services. However, this does not mean that the arts should be completely neglected. To begin, it is difficult for many arts institutions to generate much profit, so without some help from the government, many theaters and other such places may have to close. Moreover, the arts also have an important impact on our quality of life. Many people get great pleasure in going to see music and theater performances, so it is important that the government assists such institutions so that they can continue to provide entertainment to the public. To sum up, there are clear benefits of ensuring a large amount of investment goes into public services, as this influences the quality of life for nearly all of us. That said, I do not believe spending money on the arts is a waste of money, as this too provides important benefits. Đầu tư của chính phủ vào nghệ thuật như âm nhạc và sân khấu là một sự lãng phí tiền bạc. Chính phủ phải đầu tư số tiền này vào các dịch vụ công cộng thay vào đó. Tới mức độ nào bạn đồng ý với tuyên bố này? Ngày nay, chính phủ dành một phần lớn ngân sách không chỉ cho các dịch vụ công cộng mà còn cả nghệ thuật. Mặc dù tôi đồng ý rằng việc chi tiền cho các dịch vụ công cộng là rất quan trọng, tôi không nghĩ rằng chi tiêu cho nghệ thuật là một sự lãng phí tiền bạc. Có một số lý do để chi một lượng đáng kể ngân sách chính phủ cho các dịch vụ công cộng. Trước hết, các dịch vụ công cộng là những thứ như bệnh viện, đường xá và trường học, và những điều này quyết định chất lượng cuộc sống mà hầu hết chúng ta sẽ có. Ví dụ, nếu chính phủ không chi đủ tiền cho bệnh viện, sức khỏe của xã hội chúng ta có thể suy giảm. Tương tự, nếu không đủ tiền chi cho các trường học, con cái chúng ta có thể không được giáo dục đúng mức. Ngoài ra, chính những người nghèo trong xã hội của chúng ta sẽ bị ảnh hưởng nhiều hơn nếu chúng ta không chi tiêu đủ cho những thứ này, vì họ là những người phụ thuộc nhiều hơn vào các dịch vụ đó. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là nghệ thuật nên bị bỏ qua hoàn toàn. Để bắt đầu, rất khó để nhiều tổ chức nghệ thuật tạo ra nhiều lợi nhuận. Vì vậy, nếu không có sự giúp đỡ từ chính phủ, nhiều nhà hát và những nơi khác có thể phải đóng cửa. Hơn nữa, nghệ thuật cũng có tác động quan trọng đến chất lượng cuộc sống của chúng ta. Nhiều người có được niềm vui lớn khi được xem các buổi biểu diễn âm nhạc và sân khấu. Vì vậy, điều quan trọng là chính phủ hỗ trợ các tổ chức như vậy để họ có thể tiếp tục cung cấp giải trí cho công chúng. Tóm lại, có những lợi ích rõ ràng của việc đảm bảo một lượng lớn đầu tư vào các dịch vụ công cộng, vì điều này ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của gần như tất cả chúng ta. Điều đó nói rằng tôi không tin chi tiền cho nghệ thuật là một sự lãng phí tiền bạc, vì điều này cũng cung cấp lợi ích quan trọng. As people live longer and longer, the idea of cloning human beings in order to provide spare parts is becoming a reality. The idea horrifies most people, yet it is no longer mere science fiction. To what extent do you agree with such a procedure? Have you any reservations? The cloning of animals has been occurring for a number of years now, and this has now opened up the possibility of cloning humans too. Although there are clear benefits to humankind of cloning to provide spare body parts, I believe it raises a number of worrying ethical issues. Due to breakthroughs in medical science and improved diets, people are living much longer than in the past. This, though, has brought with it problems. As people age, their organs can fail, so they need replacing. If humans were cloned, their organs could then be used to replace those of sick people. It is currently the case that there are often not enough organ donors around to fulfill this need, so cloning humans would overcome the issue, as there would then be a ready supply. However, for good reasons, many people view this as a worrying development. Firstly, there are religious arguments against it.
It would involve creating another human and then eventually killing it in order to use its organs, which it could be argued is murder. This is obviously a sin according to religious texts. Also, dilemmas would arise over what rights these people have, as surely they would be humans just like the rest of us. Furthermore, if we have the ability to clone humans, it has to be questioned where this cloning will end. Is it then acceptable for people to start cloning relatives or family members who have died? To conclude, I do not agree with this procedure due to the ethical issues and dilemmas it would create. Cloning animals has been a positive development, but this is where it should end. Khi con người sống lâu hơn, ý tưởng nhân bản con người để cung cấp bộ phận thay thế đang trở thành hiện thực. Ý tưởng này làm kinh hoàng hầu hết mọi người, nhưng nó không còn là khoa học viễn tưởng nữa. Đến mức độ nào bạn đồng ý với một phương thức như vậy? Bạn có bất kỳ sự dự phòng nào? Việc nhân bản vô tính động vật đã xảy ra trong một số năm nay và điều này cũng mở ra khả năng nhân bản con người. Mặc dù có những lợi ích rõ ràng cho loài người nhân bản để cung cấp các bộ phận cơ thể dự phòng, tôi tin rằng nó đặt ra một số vấn đề đạo đức đáng lo ngại. Do những đột phá trong khoa học y tế và cải thiện chế độ ăn uống, mọi người đang sống lâu hơn nhiều so với trước đây. Điều này mặc dù đã mang lại vấn đề khi mọi người già đi, các cơ quan của họ có thể hư hỏng nên chúng cần thay thế. Nếu con người được nhân bản, nội tạng của họ có thể được sử dụng để thay thế cho những người bị bệnh. Hiện tại có trường hợp thường không có đủ người hiến tạng xung quanh để đáp ứng nhu cầu này. Vì vậy, nhân bản vô tính sẽ khắc phục vấn đề vì khi đó sẽ có nguồn cung sẵn sàng. Tuy nhiên, vì những lý do chính đáng, nhiều người coi đây là một sự phát triển đáng lo ngại. Thứ nhất, có những lập luận tôn giáo chống lại nó. Nó sẽ liên quan đến việc tạo ra một người khác và sau đó giết chết người đó để sử dụng nội tạng. Điều đó có thể tranh cãi là giết người. Đây rõ ràng là một tội lỗi theo các văn bản tôn giáo. Ngoài ra, những tình huống khó xử sẽ nảy sinh đối với những quyền mà những người này có, vì chắc chắn họ sẽ là con người giống như tất cả chúng ta. Hơn nữa, nếu chúng ta có khả năng nhân bản con người thì phải đặt câu hỏi rằng việc nhân bản này sẽ kết thúc ở đâu? Sau đó mọi người có thể chấp nhận bắt đầu nhân bản người thân hoặc thành viên gia đình đã chết không? Để kết luận, tôi không đồng ý với phương thức này do các vấn đề đạo đức và tình huống khó xử mà nó sẽ tạo ra. Động vật nhân bản đã là một sự phát triển tích cực, nhưng đây là nơi nó nên kết thúc. According to a recent study, the more time people use the internet, the less time they spend with real human beings. Some people say that instead of seeing the internet as a way of opening up new communication possibilities worldwide, we should be concerned about the effect this is having on social interaction. How far do you agree with this opinion? It is evident that, at present, people are spending a considerable amount of time on the internet, and thus spending less time with real people. I strongly agree that although this use of the internet has greatly increased the level of communication available, it has also had detrimental effects on the amount and type of social interaction that takes place. The benefits of the internet in terms of increased communication are clear, with people connected across the globe. In the past, communication was only possible by phone or mail, which entailed time and expense. It also usually meant just keeping in contact with those people already known to you. With the internet, this has changed dramatically. Email and social networking sites such as Facebook and MSN have created online communities that are global in scale, and they have fostered communication between people and countries that we would not have thought possible in the not-too-distant past. That said, there is no doubt in my mind that this has had negative impacts on social interaction. People, especially the younger generation, spend hours of their time online, chatting and on forums. Although this can be beneficial,
It is certainly not the same as real interaction with human beings and does not involve the same skills. It is important that children have and maintain real friendships in order to develop their own interpersonal skills. Not only this, it can also have negative effects on local communities if people are spending most of their time communicating online and not mixing in their neighborhoods, and possibly lead to feelings of isolation for those individuals who do not have a real person to turn to in times of need. To conclude, I believe that the Internet has undoubtedly been beneficial, but there are good reasons to be concerned about social interaction in our societies. It is therefore important that we maintain a balance between our online life and our contact with real human beings. Theo một nghiên cứu gần đây, con người càng sử dụng Internet nhiều thì thời gian họ dành cho con người thực sự càng ít. Một số người nói rằng thay vì xem Internet như một cách mở ra các khả năng giao tiếp mới trên toàn thế giới, chúng ta nên quan tâm đến ảnh hưởng của nó đối với tương tác xã hội. Bạn đồng ý với ý kiến này bao xa? Rõ ràng là hiện tại mọi người đang dành một lượng thời gian đáng kể trên Internet và do đó dành ít thời gian hơn với người thực. Tôi hoàn toàn đồng ý rằng mặc dù việc sử dụng Internet này đã làm tăng đáng kể mức độ giao tiếp có sẵn, nhưng nó cũng có tác động bất lợi đến số lượng và loại tương tác xã hội diễn ra. Những lợi ích của Internet về mặt truyền thông gia tăng là rõ ràng với những người được kết nối trên toàn cầu. Trước đây, việc liên lạc chỉ có thể thực hiện qua điện thoại hoặc thư. Điều này đòi hỏi thời gian và chi phí. Nó cũng thường có nghĩa là chỉ giữ liên lạc với những người đã biết bạn rồi. Với Internet, điều này đã thay đổi đáng kể. Email và các trang mạng xã hội như Facebook và MSN đã tạo ra các cộng đồng trực tuyến có quy mô toàn cầu và họ đã thúc đẩy giao tiếp giữa mọi người và các quốc gia mà chúng ta không thể nghĩ là có thể trong quá khứ không xa. Điều đó nói rằng không có nghi ngờ gì theo ý tôi, điều này đã có tác động tiêu cực đến tương tác xã hội. Mọi người đặc biệt là thế hệ trẻ dành hàng giờ để trực tuyến, trò chuyện và trên các diễn đàn. Mặc dù điều này có thể có lợi, nhưng chắc chắn nó không giống như tương tác thực sự với con người và không liên quan đến các kỹ năng tương tự. Điều quan trọng là trẻ em phải có và duy trì tình bạn thực sự để phát triển kỹ năng giao tiếp cá nhân. Không chỉ vậy, nó cũng có thể có tác động tiêu cực đến cộng đồng địa phương. Nếu mọi người dành phần lớn thời gian để giao tiếp trực tuyến và không hòa lẫn trong khu phố của họ, và có thể dẫn đến cảm giác bị cô lập cho những người không có người thật quay sang những lúc cần thiết. Để kết luận, tôi tin rằng Internet chắc chắn có lợi, nhưng có những lý do chính đáng để lo ngại về sự tương tác xã hội trong xã hội của chúng ta. Do đó, điều quan trọng là chúng ta duy trì sự cân bằng giữa cuộc sống trực tuyến và liên hệ của chúng ta với con người thực. Air traffic is increasingly leading to more noise, pollution, and airport construction. One reason for this is the growth in low-cost passenger flights, often to holiday destinations. Some people say the government should try to reduce air traffic by taxing it more heavily. Do you agree or disagree? Over recent years there has been an enormous increase in the amount of air traffic around the world, resulting in various problems, and a major cause of this has been the growth of low-cost airlines. Although some people believe that taxes should be increased for air travel, I disagree. Those that support taxing airlines believe that this will result in a reduction in this type of travel and thus solve the problems of pollution, noise and construction. This is because a tax would make the cost of traveling more expensive, which will, they claim, lead to a decrease in demand. Proponents of this solution believe that taxes are fair because everyone has to pay them, and it is a workable solution that will have the additional bonus of providing an income for the government. However, there are a number of reasons why this is not the right course of action. Firstly, a tax is not fair because it will adversely affect people on lower incomes.
Such a tax would have to be a fixed amount paid equally whether you are rich or poor, which means that those on lower incomes would find it more difficult to travel, but it would likely have little effect on the lives of those with a higher income. In addition, such a tax would not work. For example, we have seen taxes increase in most countries on cars, but this has had little effect, with car use continuing to grow. To sum up, it is evident that introducing heavy taxes on air travel is not fair or workable. If we continue to explore alternatives, we can continue to enjoy the benefits that air travel offers. Giao thông hàng không đang ngày càng dẫn đến nhiều tiếng ồn, ô nhiễm và xây dựng sân bay. Một lý do cho điều này là sự tăng trưởng trong các chuyến bay chở khách giá rẻ, thường đến các điểm đến kỳ nghỉ. Một số người nói rằng chính phủ nên cố gắng giảm lưu lượng hàng không bằng cách đánh thuế nặng nề hơn. Bạn đồng ý hay không đồng ý? Trong những năm gần đây đã có sự gia tăng lớn về lượng giao thông hàng không trên toàn thế giới, dẫn đến nhiều vấn đề khác nhau, và một nguyên nhân chính của việc này là sự tăng trưởng của các hãng hàng không giá rẻ. Mặc dù một số người tin rằng nên tăng thuế cho du lịch hàng không, tôi không đồng ý. Những người hỗ trợ đánh thuế các hãng hàng không tin rằng điều này sẽ dẫn đến việc giảm loại hình du lịch này và do đó giải quyết các vấn đề ô nhiễm, tiếng ồn và xây dựng. Điều này là do thuế đã làm cho chi phí đi lại đắt hơn, mà theo họ sẽ dẫn đến việc giảm nhu cầu. Những người đề xuất giải pháp này tin rằng thuế là công bằng vì mọi người phải trả cho chúng, và đó là một giải pháp khả thi sẽ có thêm tiền thưởng, cung cấp thu nhập cho chính phủ. Tuy nhiên, có một số lý do tại sao đây không phải là hành động đúng đắn. Thứ nhất, thuế là không công bằng vì nó sẽ ảnh hưởng xấu đến những người có thu nhập thấp hơn. Thuế như vậy sẽ phải là một khoản cố định được trả bằng nhau cho dù bạn giàu hay nghèo. Điều đó có nghĩa là những người có thu nhập thấp sẽ khó đi lại hơn, nhưng nó sẽ ít ảnh hưởng đến cuộc sống của những người có thu nhập cao hơn. Ngoài ra, một loại thuế như vậy sẽ không hoạt động. Ví dụ, chúng ta đã thấy thuế tăng ở hầu hết các quốc gia trên xe hơi, nhưng điều này ít ảnh hưởng với việc sử dụng xe hơi tiếp tục tăng. Tóm lại, rõ ràng là việc đưa ra các loại thuế nặng đối với du lịch hàng không là không công bằng hoặc khả thi. Nếu chúng ta tiếp tục khám phá các lựa chọn thay thế, chúng ta có thể tiếp tục tận hưởng những lợi ích mà du lịch hàng không mang lại. University education should be free to everyone, regardless of income. To what extent do you agree or disagree? Over recent years, more and more people have been attending university, and arguments have persisted as to whether students should pay for this privilege or not. Although there are convincing arguments on both sides, I strongly believe that it should be free. One argument put forward in favor of charging students is that education is becoming more expensive to fund as universities grow in size. Consequently, making students pay may maintain standards and ensure the quality of the teaching. In addition, it is argued that most students benefit from university in terms of higher paid jobs, so it is fair that they pay for at least some of the cost, especially given that the majority of students attending university are from the middle classes. Last but not least, in many countries, there is a shortage of people to do manual jobs such as plumbing and carpentry, so making university more expensive may encourage people to take up these jobs. However, there are a number of arguments in favor of making university education free for all. Firstly, it will encourage more people to attend, and this will benefit society. This is because it will lead to a more productive and educated workforce. Research has generally shown that those countries that have a better educated population via university have higher levels of innovation and productivity. In addition, there is the issue of equality of opportunity. If all students are required to pay, those on a low income may be dissuaded from attending, thus making it unfair.
The reason for this is that they will likely not be able to secure financial support from their families, so they will be concerned about the debts they will incur in the future. In conclusion, I am of opinion that all education should remain equally available to all regardless of income. This is not only fair, but will also ensure that countries can prosper and develop into the future with a well-educated workforce. Giáo dục đại học nên miễn phí cho mọi người bất kể thu nhập. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Trong những năm gần đây, ngày càng có nhiều người theo học đại học và các cuộc tranh luận vẫn tồn tại về việc liệu sinh viên có nên trả tiền cho đặc quyền này không? Mặc dù có những lập luận thuyết phục từ cả hai phía, tôi mạnh mẽ tin rằng nó nên được miễn phí. Một lập luận đưa ra có lợi cho việc thu phí sinh viên là giáo dục ngày càng trở nên đắt đỏ hơn khi các trường đại học phát triển quy mô. Do đó, làm cho sinh viên trả tiền có thể duy trì các tiêu chuẩn và đảm bảo chất lượng giảng dạy. Ngoài ra, người ta lập luận rằng hầu hết sinh viên được hưởng lợi từ trường đại học về việc làm được trả cao hơn. Vì vậy, công bằng là họ phải trả ít nhất một số chi phí. Đặc biệt là phần lớn sinh viên theo học đại học là từ tầng lớp trung lưu. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, ở nhiều quốc gia thiếu người làm các công việc thủ công như hệ thống ống nước và nghề mộc. Vì vậy, làm cho trường đại học đắt hơn, có thể khuyến khích mọi người đảm nhận những công việc này. Tuy nhiên, có một số lập luận ủng hộ việc làm cho giáo dục đại học miễn phí cho tất cả mọi người. Thứ nhất, nó sẽ khuyến khích nhiều người tham dự hơn và điều này sẽ có lợi cho xã hội. Điều này là bởi vì nó sẽ dẫn đến một lực lượng lao động có năng suất và giáo dục cao hơn. Nghiên cứu nói chung đã chỉ ra rằng những quốc gia có dân số được giáo dục tốt hơn thông qua các trường đại học có mức độ đổi mới và năng suất cao hơn. Ngoài ra, còn có vấn đề bình đẳng về cơ hội. Nếu tất cả các sinh viên được yêu cầu phải trả tiền, những người có thu nhập thấp có thể không được tham dự, do đó làm cho nó không công bằng. Lý do cho điều này là họ có thể sẽ không thể đảm bảo hỗ trợ tài chính từ gia đình, nên họ sẽ lo ngại về các khoản nợ mà họ sẽ phải chịu trong tương lai. Tóm lại, tôi cho rằng tất cả giáo dục nên duy trì như nhau cho tất cả mọi người bất kể thu nhập. Điều này không chỉ công bằng mà còn đảm bảo rằng các quốc gia có thể thịnh vượng và phát triển trong tương lai với lực lượng lao động được giáo dục tốt. Governments should be responsible for funding and controlling scientific research rather than private organizations. To what extent do you agree or disagree? Undertaking scientific research is imperative if countries want to progress and compete in a globalized world. However, the funding and controlling of this research remain contentious issues. In my opinion, the government should have the predominant responsibility for these. One of the first issues is the knowledge that we gain from research. If governments are responsible, then they are driven by the need to make advances in knowledge in order to improve people's lives. This is because they are accountable to the public and the research is paid for by taxes. On the other hand, private organizations are driven by profit. This may mean that some research that could be valuable to society may not begin because there is no monetary gain. Another issue related to this is the research process. When the funding for research comes from the same organization that is going to gain from a favorable outcome, there is a strong potential for biased results. Taking drugs companies as an example, legislation usually requires rigorous trials for new drugs that can take many years to complete. The companies have large amounts of money invested in such research and the need for positive results is paramount. It is difficult for scientists to remain impartial in these circumstances. However, if this is controlled and funded by governments, their accountability means that such conflicts of interest are less likely to occur. On balance, I would argue that although it is not realistic to remove all opportunities for privately funded research, governments should have the main responsibility for the monitoring and controlling of this. Strong checks and balances need to be in place to ensure future research is ethical and productive.
Chính phủ nên chịu trách nhiệm tài trợ và kiểm soát nghiên cứu khoa học hơn là các tổ chức tư nhân. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Thực hiện nghiên cứu khoa học là bắt buộc nếu các quốc gia muốn tiến bộ và cạnh tranh trong một thế giới toàn cầu hóa. Tuy nhiên, tài trợ và kiểm soát nghiên cứu này vẫn còn là vấn đề gây tranh cãi. Theo tôi, chính phủ nên có trách nhiệm chính cho những việc này. Một trong những vấn đề đầu tiên là kiến thức mà chúng ta có được từ nghiên cứu. Nếu các chính phủ chịu trách nhiệm thì họ bị thúc đẩy bởi nhu cầu tiến bộ và kiến thức để cải thiện cuộc sống của người dân. Điều này là do họ chịu trách nhiệm trước công chúng và nghiên cứu được trả bằng thuế. Mặt khác, các tổ chức tư nhân được thúc đẩy bởi lợi nhuận. Điều này có thể có nghĩa là một số nghiên cứu có thể có giá trị cho xã hội, có thể không bắt đầu vì không có lợi ích tiền tệ. Một vấn đề khác liên quan đến điều này là quá trình nghiên cứu. Khi tài trợ cho nghiên cứu đến từ cùng một tổ chức sẽ thu được từ một kết quả thuận lợi, có một tiềm năng mạnh mẽ cho kết quả thiên vị. Lấy các công ty dược phẩm làm ví dụ, luật pháp thường yêu cầu các thử nghiệm nghiêm ngặt đối với các loại thuốc mới, có thể mất nhiều năm để hoàn thành. Các công ty có số tiền lớn đầu tư vào nghiên cứu như vậy, và nhu cầu cho kết quả tích cực là tối quan trọng. Thật khó cho một nhà khoa học vẫn vô tư trong những trường hợp này. Tuy nhiên, nếu điều này được kiểm soát và tài trợ bởi chính phủ, thì trách nhiệm của họ có nghĩa là những xung đột lợi ích như vậy ít có khả năng xảy ra. Về sự cân bằng, tôi sẽ lập luận rằng mặc dù không thực tế để loại bỏ tất cả các cơ hội cho nghiên cứu được tài trợ bởi tư nhân, các chính phủ nên có trách nhiệm chính trong việc giám sát và kiểm soát việc này. Cần phải kiểm tra và cân bằng mạnh mẽ để đảm bảo nghiên cứu trong tương lai là có đạo đức và hiệu quả. Smoking not only harms the smoker, but also those who are nearby. Therefore, smoking should be banned in public places. To what extent do you agree or disagree? Medical studies have shown that smoking not only leads to health problems for the smoker, but also for people close by. As a result of this, many believe that smoking should not be allowed in public places. Although there are arguments on both sides, I strongly agree that a ban is the most appropriate course of action. Opponents of such a ban argue against it for several reasons. Firstly, they say that passive smokers make the choice to breathe in other people's that smoke by going to places where it is allowed. If they would prefer not to smoke passively, then they do not need to visit places where smoking is permitted. In addition, they believe a ban would possibly drive many bars and pubs out of business as smokers would not go there anymore. They also argue it is a matter of freedom of choice. Smoking is not against the law, so individuals should have the freedom to smoke where they wish. However, there are more convincing arguments in favor of a ban. First and foremost, it has been proven that tobacco consists of carcinogenic compounds which cause serious harm to a person's health, not only the smoker. Anyone around them can develop cancers of the lungs, mouth and throat, and other sites in the body. It is simply not fair to impose this upon another person. It is also the case that people's health is more important than businesses. In any case, pubs and restaurants could adapt to a ban by, for example, allowing smoking areas. In conclusion, it is clear that it should be made illegal to smoke in public places. This would improve the health of thousands of people, and that is most definitely a positive development. Hút thuốc không chỉ gây hại cho người hút thuốc mà cả những người ở gần, do đó hút thuốc nên bị cấm ở những nơi công cộng. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Các nghiên cứu y khoa đã chỉ ra rằng hút thuốc không chỉ dẫn đến các vấn đề sức khỏe cho người hút thuốc mà còn cho những người ở gần. Do đó, nhiều người tin rằng không nên cho phép hút thuốc ở những nơi công cộng, mặc dù có những tranh luận từ cả hai phía. Tôi hoàn toàn đồng ý rằng lệnh cấm là cách hành động thích hợp nhất.
Những người phản đối lệnh cấm như vậy lập luận chống lại nó vì nhiều lý do. Đầu tiên, họ nói rằng những người hút thuốc thụ động đưa ra lựa chọn hít vào khói thuốc những người khác bằng cách đến những nơi được phép. Nếu họ không muốn hút thuốc một cách thụ động thì họ không cần phải đến những nơi được phép hút thuốc. Ngoài ra, họ tin rằng một lệnh cấm có thể khiến nhiều quán bar và quán rượu bị phá sản vì những người hút thuốc sẽ không đến đó nữa. Họ cũng cho rằng đó là vấn đề tự do lựa chọn, hút thuốc lá không trái pháp luật, vì vậy các cá nhân nên có quyền tự do hút thuốc ở nơi họ muốn. Tuy nhiên, có nhiều lập luận thuyết phục hơn ủng hộ lệnh cấm. Trước hết, người ta đã chứng minh rằng thuốc lá bao gồm các hợp chất gây ung thư, gây hại nghiêm trọng cho sức khỏe của một người, không chỉ người hút thuốc. Bất cứ ai xung quanh họ đều có thể bị ung thư phổi, miệng và cổ họng và các vị trí khác trong cơ thể. Đơn giản là không công bằng khi áp đặt điều này lên người khác. Đây cũng là trường hợp mà sức khỏe của người dân quan trọng hơn các doanh nghiệp. Trong mọi trường hợp, các quán rượu và nhà hàng có thể thích nghi với lệnh cấm, ví dụ cho phép các khu vực hút thuốc. Tóm lại, rõ ràng là hút thuốc ở những nơi công cộng nên trái pháp luật. Điều này sẽ cải thiện sức khỏe của hàng ngàn người và đó chắc chắn là một sự phát triển tích cực. It has been claimed that workers over 50 are not responsive to rapidly changing ideas in the modern workplace and that for this reason younger workers are to be preferred. To what extent do you agree or disagree? Some people believe that due to the rapid changes occurring in modern workplaces, it is better to employ younger than older people. I do not believe that this is the case. One argument in support of younger employees is that older employees could be more set in their ways and potentially against any change. To an extent this may be true, but there are many flexible and intelligent workers over 50, while there are inflexible and narrow-minded younger ones. Attitude towards change is a result not of age but of personality type. That said, physical changes occurring with age could mean certain jobs are more suited to a younger person. For instance, psychologists seem to be in agreement that memory declines with age for people not remaining mentally active. In high-tech industries such as computer programming, where it is so important to be able to work with so much information, numbers and calculations, being younger may be an advantage. However, older workers have a wide range of other positive attributes that they can bring to their working environment. Generally, they have more work experience than those who are younger. In addition, as can be seen with the trend of many department stores in the UK to take on older people, they are seen to be more reliable and respectful. These are important in any kind of working environment. In conclusion, therefore, there is not the evidence to support employing young people as opposed to those over 50. It would seem that a mix of the best qualities of old and young is preferential in order to ensure the most productive environment evolves. Người ta đã tuyên bố rằng những người lao động trên 50 tuổi không đáp ứng với những ý tưởng thay đổi nhanh chóng ở nơi làm việc hiện đại, và vì lý do này, những người lao động trẻ hơn sẽ được ưu tiên. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Một số người tin rằng do những thay đổi nhanh chóng xảy ra ở nơi làm việc hiện đại, tốt hơn là nên sử dụng trẻ hơn người già. Tôi không tin điều này. Một lập luận ủng hộ nhân viên trẻ hơn là nhân viên lớn tuổi có thể được thiết lập theo cách của họ và có khả năng chống lại bất kỳ thay đổi nào. Ở một mức độ nào đó, điều này có thể đúng, nhưng có nhiều người lao động linh hoạt và thông minh trên 50 tuổi, trong khi có những người trẻ tuổi không linh hoạt và hẹp hòi. Thái độ đối với sự thay đổi là kết quả, không phải do tuổi tác mà là kiểu tính cách. Điều đó nói rằng những thay đổi về thể chất xảy ra theo tuổi tác có thể có nghĩa là một số công việc phù hợp hơn với người
một người trẻ hơn. Chẳng hạn, các nhà tâm lý học dường như đồng ý rằng trí nhớ giảm theo tuổi đối với những người không còn hoạt động trí óc. Trong các ngành công nghệ cao như lập trình máy tính, nơi rất quan trọng để có thể làm việc với rất nhiều thông tin, con số và tính toán, trẻ hơn có thể là một lợi thế. Tuy nhiên, người lao động lớn tuổi có một loạt các thuộc tính tích cực khác mà họ có thể mang lại cho môi trường làm việc của họ. Nói chung, họ có nhiều kinh nghiệm làm việc hơn những người trẻ hơn. Ngoài ra, như có thể thấy với xu hướng của nhiều cửa hàng bách hóa ở Anh để tiếp nhận người lớn tuổi, họ được coi là đáng tin cậy và tôn trọng hơn. Đây là những điều quan trọng trong bất kỳ loại môi trường làm việc. Do đó, kết luận không có bằng chứng nào hỗ trợ việc sử dụng những người trẻ tuổi so với những người trên 50 tuổi. Có vẻ như sự pha trộn giữa những phẩm chất tốt nhất của già và trẻ là ưu tiên để đảm bảo môi trường năng suất nhất phát triển. Every one of us should become a vegetarian because eating meat can cause serious health problems. To what extent do you agree or disagree? Vegetarianism is becoming more and more popular for many people, particularly because of the harm that some people believe meat can cause to the body. However, I strongly believe that it is not necessary for everybody to be a vegetarian. Vegetarians believe that meat is unhealthy because of the diseases it has been connected fault with. There has been much research to suggest that red meat is particularly bad, for example, and that consumption should be limited to eating it just a few times a week to avoid such things as cancer. Meats can also be high in saturated fats, so they have been linked to health problems such as cardiovascular disease and diabetes. However, there are strong arguments for eating meat. The first reason is that as humans we are designed to eat meat, which suggests it is not unhealthy, and we have been eating meat for thousands of years. For example, cavemen made hunting implements so that they could kill animals and eat their meat. Secondly, meat is a rich source of protein which helps to build muscles and bones. Vegetarians often have to take supplements to get all the essential vitamins and minerals. Finally, it may be the case that too much meat is harmful, but we can easily limit the amount we have without having to cut it out of our diet completely. To sum up, I do not agree that everyone should turn to a vegetarian diet. Although the overconsumption of meat could possibly be unhealthy, a balanced diet of meat and vegetables should result in a healthy body. Mỗi người trong chúng ta nên trở thành người ăn chay, vì ăn thịt có thể gây ra các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Ăn chay ngày càng trở nên phổ biến đối với nhiều người, đặc biệt là vì tác hại mà một số người tin rằng thịt có thể gây ra cho cơ thể. Tuy nhiên, tôi tin tưởng mạnh mẽ rằng mọi người không cần phải ăn chay. Những người ăn chay tin rằng thịt là không lành mạnh vì các bệnh mà nó có liên quan. Đã có nhiều nghiên cứu cho thấy rằng thịt đỏ đặc biệt xấu, chẳng hạn, và việc tiêu thụ nên được giới hạn trong việc ăn nó chỉ một vài lần một tuần để tránh những thứ như ung thư. Thịt cũng có thể có nhiều chất béo bão hòa, vì vậy chúng có liên quan đến các vấn đề sức khỏe như bệnh tim mạch và tiểu đường. Tuy nhiên, có những lập luận mạnh mẽ cho việc ăn thịt. Lý do đầu tiên là vì con người chúng ta được thiết kế để ăn thịt. Điều đó cho thấy nó không có hại cho sức khỏe và chúng ta đã ăn thịt hàng ngàn năm. Ví dụ, người tiền sử thực hiện săn bắn để họ có thể giết động vật và ăn thịt của chúng. Thứ hai, thịt là một nguồn protein phong phú giúp xây dựng cơ bắp và xương. Người ăn chay thường phải bổ sung để có được tất cả các vitamin và khoáng chất thiết yếu. Cuối cùng, có thể xảy ra trường hợp quá nhiều thịt có hại, nhưng chúng ta có thể dễ dàng hạn chế số lượng mà không phải cắt bỏ hoàn toàn khỏi chế độ ăn. Tóm lại, tôi không đồng ý rằng mọi người nên chuyển sang ăn chay, mặc dù việc tiêu thụ quá nhiều thịt có thể không lành mạnh, nhưng chế độ ăn cân bằng giữa thịt và rau sẽ mang lại một cơ thể khỏe mạnh.
Some people believe that they should be able to keep all the money they earn, and should not have to pay tax to the state. To what extent do you agree or disagree? People work hard and earn money which ideally they would like to retain for themselves. However, a significant portion of this usually has to be given to the state. In my view, it is right that people pay their fair share of taxes. Money is everything in today's livelihoods. This is because money is used to buy all the necessities such as food, water, and shelter. Money is also used to help a family's children in the form of school fees and other activities. In addition to this, people do not only need money to cater for their necessities, but also for future investments. The more that people have to invest, the more they believe they can accumulate in the long term. As a result, many are reluctant to lose some of their income through the deduction of tax. Nevertheless, citizens should be obliged to pay taxes to the government for a number of reasons. They should accept that the taxes they pay help the government offer them the public services all over the country. These public services are things such as the construction of roads, bridges, public hospitals, parks and other public services. The same tax money helps the country's economy to be stable. Through taxes, the government can pay off its debts. In short, tax money is a way of ensuring that people have comfortable livelihoods. In conclusion, even though many people think that they should not pay taxes, that money is useful to the stability of any country. Therefore, people should not avoid paying taxes as it may affect the country's economy and services that it provides. Một số người tin rằng họ có thể giữ tất cả số tiền họ kiếm được và không phải nộp thuế cho nhà nước. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Mọi người làm việc chăm chỉ và kiếm tiền mà lý tưởng nhất là họ muốn giữ lại cho mình. Tuy nhiên, một phần đáng kể trong số này thường phải được trao cho nhà nước. Theo quan điểm của tôi, đúng là mọi người phải trả phần thuế công bằng của họ. Tiền là tất cả mọi thứ trong sinh kế ngày nay. Điều này là do tiền được sử dụng để mua tất cả các nhu yếu phẩm như thực phẩm, nước và nơi trú ẩn. Tiền cũng được sử dụng để giúp đỡ trẻ em một gia đình ở dạng học phí và các hoạt động khác. Thêm vào đó, mọi người không chỉ cần tiền để phục vụ cho nhu cầu thiết yếu mà còn cho các khoản đầu tư trong tương lai. Càng nhiều người phải đầu tư, họ càng tin rằng họ có thể tích lũy cho trong dài hạn. Kết quả là nhiều người không muốn mất một phần thu nhập của họ thông qua việc khấu trừ thuế. Tuy nhiên, công dân phải có nghĩa vụ nộp thuế cho chính phủ vì một số lý do. Họ nên chấp nhận rằng các khoản thuế họ phải trả giúp chính phủ cung cấp cho họ các dịch vụ công cộng trên toàn quốc. Những dịch vụ công cộng này là những thứ như xây dựng đường, cầu, bệnh viện công, công viên và các dịch vụ công cộng khác. Tiền thuế tương tự giúp nền kinh tế của đất nước ổn định. Thông qua thuế, chính phủ có thể trả hết nợ. Nói tóm lại, tiền thuế là một cách đảm bảo rằng mọi người có sinh kế thoải mái. Tóm lại, mặc dù nhiều người nghĩ rằng họ không nên nộp thuế, nhưng số tiền đó có ích cho sự ổn định của bất kỳ quốc gia nào. Do đó, mọi người không nên tránh nộp thuế vì nó có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế và dịch vụ của đất nước mà nó cung cấp. Formal examinations are the only effective way to assess a student's performance. Continual assessment such as coursework and projects is not a satisfactory way to do this. To what extent do you agree or disagree with this statement? Many educational establishments such as schools and universities are choosing to assess their students through coursework and projects undertaken during term time rather than the traditional examinations. Continual assessment can be an effective way to evaluate students' abilities, but formal examinations should also be maintained. There are two principal benefits of formal examinations. Firstly, they are a fair system as every student has an equal opportunity since they all sit the same exam at the same time, meaning that those students who work hard should be rewarded with a high grade. In addition to this, it is also difficult to cheat if the exam is properly invigilated. However,
Some students naturally excel on exams, whereas others find it difficult to work under these stressful and time-constrained conditions. Formal exams may not, therefore, always reflect a student's true ability. Continual assessment, on the other hand, allows those students who work at a slower pace more time to work on their coursework and projects. The teacher can also observe and assist students who may be weaker, thus providing them with the opportunity to improve during the term. Not only this, projects encourage teamwork, an important skill that is necessary for future employment. Focusing only on formal exams may mean that this important component of children's development is not seen as important by teachers or students. To conclude, it is evident that both continual assessment and formal examinations are effective in different ways, but they also have weaknesses. I would therefore argue that in order to have robust evaluation procedures in the future, both should be used to assess students during their education. Kiểm tra chính thức là cách hiệu quả duy nhất để đánh giá kết quả học tập của học sinh. Đánh giá liên tục như công việc khóa học và các dự án không phải là một cách thỏa đáng. Để làm điều này, bạn đồng ý hay không đồng ý với tuyên bố này, đến mức độ nào? Nhiều cơ sở giáo dục như trường học và trường đại học đang chọn để đánh giá sinh viên của họ thông qua các khóa học và các dự án được thực hiện trong suốt thời gian học thay vì các kỳ thi truyền thống. Đánh giá liên tục có thể là một cách hiệu quả để đánh giá khả năng của học sinh, nhưng các kỳ thi chính thức cũng cần được duy trì. Có hai lợi ích chính của các kỳ thi chính thức. Thứ nhất, chúng là một hệ thống công bằng, vì mọi học sinh đều có cơ hội như nhau vì tất cả họ đều làm cùng một bài kiểm tra cùng một lúc, có nghĩa là những học sinh chăm chỉ nên được điểm cao. Thêm vào đó, cũng rất khó để gian lận nếu kỳ thi được thực hiện đúng. Tuy nhiên, một số sinh viên tự nhiên xuất sắc trong các kỳ thi, trong khi những người khác cảm thấy khó khăn khi làm việc trong những điều kiện căng thẳng và hạn chế về thời gian này. Do đó, các kỳ thi chính thức có thể không phản ánh khả năng thực sự của học sinh. Mặt khác, đánh giá liên tục cho phép những sinh viên làm việc với tốc độ chậm hơn, có nhiều thời gian hơn để làm việc trong các công việc và dự án khóa học của họ. Giáo viên cũng có thể quan sát và hỗ trợ những học sinh có thể yếu hơn, do đó cung cấp cho họ cơ hội để cải thiện trong suốt học kỳ. Không chỉ vậy, các dự án khuyến khích làm việc nhóm, một kỹ năng quan trọng cần thiết cho việc làm trong tương lai. Chỉ tập trung vào các kỳ thi chính thức có thể có nghĩa là thành phần quan trọng này của sự phát triển trẻ em không được giáo viên hoặc học sinh xem là quan trọng. Để kết luận, rõ ràng là cả đánh giá liên tục và kiểm tra chính thức đều có hiệu quả theo những cách khác nhau, nhưng chúng cũng có những điểm yếu. Do đó, tôi cho rằng để có các quy định đánh giá mạnh mẽ trong tương lai, cả hai nên được sử dụng để đánh giá học sinh trong quá trình giáo dục. The best way to understand other cultures is to work for a multinational organization. To what extent do you agree or disagree? Multinational organizations can be found in most major cities around the world these days. Although working for such a company provides the opportunity to mix with people from a variety of cultural backgrounds, I would argue that this is not necessarily the best way to learn about other cultures. There is no doubt that for some people, working for a multinational organization will enhance their understanding of other cultures. The first reason is that in a multinational organization one can learn about the customs and traditions of other countries through mixing with people from different backgrounds who work in the company or in liaising with colleagues abroad. Exposure to other languages is also likely, something that gives a much greater depth of understanding of a culture. There may also be the chance to relocate to work in another country, which would mean complete immersion in that culture. However, there are a number of reasons that it is not necessarily the best way. Firstly, there is no guarantee that you will be a person who gets such exposure to other cultures, as it depends on your position within the company. Not all employees have roles where they regularly mix with other cultures.
Also, there are also other excellent ways to achieve such a goal. For example, many people these days travel the world, and this is an opportunity to meet and spend time with people from other countries. It is also possible to do voluntary work with organizations and charities that work in other countries, something that would mean you meet a mix of people rather than just those who work in companies. In conclusion, despite the potential ways in which working for a multinational company can result in contact with people from other cultures, I believe that it cannot be assumed it is the best way, as there are other options to do this. Cách tốt nhất để hiểu các nền văn hóa khác là làm việc cho một tổ chức đa quốc gia. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Những tổ chức đa quốc gia có thể được tìm thấy ở hầu hết các thành phố lớn trên thế giới hiện nay. Mặc dù làm việc cho một công ty như vậy cung cấp cơ hội để hòa nhập với mọi người từ nhiều nền văn hóa khác nhau, tôi sẽ cho rằng đây không nhất thiết là cách tốt nhất để tìm hiểu về các nền văn hóa khác. Không có nghi ngờ rằng đối với một số người, làm việc cho một tổ chức đa quốc gia sẽ tăng cường sự hiểu biết của họ về các nền văn hóa khác. Lý do đầu tiên là trong một tổ chức đa quốc gia, người ta có thể tìm hiểu về phong tục và truyền thống của các quốc gia khác thông qua việc trộn lẫn với những người từ các nền tảng khác nhau, làm việc trong công ty hoặc liên lạc với các đồng nghiệp ở nước ngoài. Tiếp xúc với các ngôn ngữ khác cũng có khả năng, một cái gì đó mang lại sự hiểu biết sâu sắc hơn nhiều về văn hóa. Cũng có thể có cơ hội chuyển đến làm việc ở một quốc gia khác, điều đó có nghĩa là hoàn toàn chìm đắm trong nền văn hóa đó. Tuy nhiên, có một số lý do mà nó không nhất thiết là cách tốt nhất. Thứ nhất, không có gì đảm bảo rằng bạn sẽ là người tiếp xúc với các nền văn hóa khác, vì điều đó phụ thuộc vào vị trí của bạn trong công ty. Không phải tất cả nhân viên đều có vai trò nơi họ thường xuyên kết hợp với các nền văn hóa khác. Ngoài ra, cũng có những cách tuyệt vời khác để đạt được mục tiêu như vậy. Ví dụ, nhiều người ngày nay đi du lịch khắp thế giới và đây là cơ hội để gặp gỡ và dành thời gian với những người từ các quốc gia khác. Cũng có thể làm việc tự nguyện với các tổ chức và tổ chức từ thiện làm việc ở các quốc gia khác. Điều gì đó có nghĩa là bạn sẽ gặp gỡ nhiều người hơn là chỉ những người làm việc trong các công ty. Tóm lại, mặc dù những cách tiềm năng để làm việc cho một công ty đa quốc gia có thể dẫn đến việc tiếp xúc với những người từ các nền văn hóa khác, tôi tin rằng không thể cho rằng đó là cách tốt nhất vì có những lựa chọn khác để làm điều này. Although more and more people read news on the internet, newspapers will remain the most important source of news. To what extent do you agree or disagree? It is common at the present time to see people getting updates on the latest news from the internet rather than the traditional method of reading a newspaper. I would argue that electronic sources of news will gradually replace that of the newspaper. Newspapers remain an important source of news for several reasons. The first of these is that the older generation still prefer to read their news this way, which is because they have traditionally bought a newspaper over the years and so do not wish to change or simply do not know how to do so online in some cases. In addition to this, a newspaper also comes with other supplements, such as magazines and television guides, and sources of entertainment, such as crosswords. This makes it more attractive for some than going online. However, though newspapers may not disappear completely, the internet is likely to become the more dominant source of news over time. This is primarily because younger people tend to read the news online and prefer not to pay for it, so those reading newspapers, the older generations, will gradually decline. This links in with the second reason, which is that as media companies start to see a drop in income from newspapers, printing them will become unprofitable and they will be forced to find ways to make money from news online. In conclusion, although newspapers remain popular today, they will gradually be replaced by the desire to read the news through electronic sources. This may be a sad loss given their history, but unfortunately it is an unavoidable development.
Mặc dù ngày càng có nhiều người đọc tin tức trên Internet, báo chí sẽ vẫn là nguồn tin tức quan trọng nhất. Tới mức độ nào, bạn đồng ý hay không đồng ý? Hiện tại thường thấy mọi người nhận được cập nhật về tin tức mới nhất từ Internet hơn là phương pháp đọc báo truyền thống. Tôi sẽ lập luận rằng các nguồn tin tức điện tử sẽ dần thay thế các tờ báo. Báo chí vẫn là một nguồn tin tức quan trọng vì nhiều lý do. Đầu tiên trong số này là thế hệ cũ vẫn thích đọc tin tức của họ theo cách này bởi vì họ đã mua một tờ báo theo truyền thống trong nhiều năm và vì vậy không muốn thay đổi, hoặc đơn giản là không biết làm thế nào để trực tuyến trong một số trường hợp. Ngoài ra, một tờ báo cũng đi kèm với các bổ sung khác, chẳng hạn như tạp chí và hướng dẫn truyền hình và các nguồn giải trí, chẳng hạn như ô chữ. Điều này làm cho nó hấp dẫn hơn đối với một số người hơn là lên mạng. Tuy nhiên, mặc dù các tờ báo có thể không biến mất hoàn toàn, Internet có thể sẽ trở thành nguồn tin tức thống trị theo thời gian. Điều này chủ yếu là vì những người trẻ tuổi có xu hướng đọc tin tức trực tuyến và không muốn trả tiền cho nó. Vì vậy, những người đọc báo thế hệ cũ sẽ dần dần suy giảm. Điều này liên kết với lý do thứ hai, đó là khi các công ty truyền thông bắt đầu thấy thu nhập giảm từ báo chí, việc in chúng sẽ trở nên không có lợi và họ sẽ buộc phải tìm cách kiếm tiền từ tin tức trực tuyến. Tóm lại, mặc dù các tờ báo vẫn còn phổ biến ngày nay, nhưng chúng sẽ dần được thay thế bởi mong muốn đọc tin tức thông qua các nguồn điện tử. Đây có thể là một mất mát đáng buồn cho lịch sử của chúng, nhưng thật không may, đó là một sự phát triển không thể tránh khỏi.